Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn phần 3D, phần cơ bản của phần 3D. Thì trước tiên tôi sẽ hướng dẫn giới thiệu một số những cái công cụ để hỗ trợ cho cái phần vẽ 3D của chúng ta. Thì đầu tiên là cái công cụ Gilab Creation. Thứ hai là cái công cụ tăng cái độ dày và làm mịn cái sản phẩm, Gilab Editing. Trong đó có những cái công cụ mà hỗ trợ để chúng ta có thể trong quá trình chúng ta vẽ, như là phần thước, đó là công cụ thước. Nếu trường hợp chúng ta mất cái thước này thì chúng ta vào view rồi chúng ta mở cái chữ V lên. Đó này, tôi tắt thước này, mở thước. Rồi cái phần snap grip, thì cái phần snap grip này thì cái snap grip to grid, nó có hai phần. Cái phần này là chúng ta sẽ mở lên. Đó. Thì cái phần clip nó giống như cái của bên Hero. Thì từ cái chấm đen này qua cái chấm đen này là 1 ly. Trường hợp chúng ta cần vẽ mà cái chính xác á, thì chúng ta sẽ vẽ 1 ly này. Một này, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đó, tới cái chỗ này thì tôi ok, thoát ra là 9 ly. Cái chiều dài này là 9 ly ha. Vết chấm này là như vậy đó. Nó có từ chấm này qua chấm này là mỗi căn theo là 1 ly. Ok, chúng ta không thích cái đó thì chúng ta tắt bằng cái này đi. Đó, thì nó về phần trắng như này. Còn một cái công cụ nữa để chỉ khi mà chúng ta cắt cái phần 3D ra, cái công cụ Bitmap to Vector. Thì ở cái file, tôi sẽ mở một cái file ra. Rồi, tôi mở cái file này ra. Cái file nó như này. Bây giờ tôi sẽ dùng bitmap để tôi cắt bỏ cái phần dưới trong này nè. Tôi sẽ tạo cái tự động cái line thì tôi vẫn bấm vào đây. Tôi sẽ chọn. Hiện nay cái hệ màu của nó rất là nhiều. Đại khái này từ đầu này tới đầu này tôi không rõ rồi, nhiều 32. Đó, bây giờ tôi cho xuống nó còn 5 thôi. Đó, nó còn 5, 1, 2, 3, 4, 5. Đó, cái này tôi cho nó còn 2. Cái line không thử. Rồi, thì trong khi chúng ta chọn như vậy á, thì chúng ta phải để ý smoke net này nhiều quá thì nó sẽ bắt nhiều. Chúng ta
nhắm chừng trong cái khung của chúng ta cần bao nhiêu thì chúng ta mới lấy thôi. Những cái line nào mà dư thì chúng ta xóa bỏ, ví dụ cái line này dư xóa bỏ, còn lại thì chúng ta phải sửa lại. Có cái line chúng ta cần phải sửa lại, cái khá như vậy. Trong cái phần modern đó, thì cái phần kích thước này đó, thì cái kích thước này chúng ta có thể đặt tùy. Hiện tại là kích thước này chúng ta kiểm tra là chúng ta đặt đầu tiên là 200 và 157. Đó, chúng ta có thể tắt được những cái này bằng tên công cụ nào thì chúng ta bỏ lên. Ngoài ra chúng ta click chuột phải để thêm công cụ. Đó, ví dụ tôi tắt cái công cụ này đi, chẳng hạn. Tôi tắt hết này. Nhưng mà sau khi chúng ta tắt đi rồi, chúng ta muốn lấy lại thì chúng ta cũng click chuột phải chứ. Chúng ta click chuột phải, chúng ta muốn lấy đưa lên cái gì lên công cụ thì chúng ta đưa. Tôi cái này là cái phim tool này. Cái vector này. Đại khái vân vân nha. Chúng ta muốn đưa cái gì và chúng ta muốn lấy cái gì ở trên đây thì chúng ta click vào đó, nó sẽ tôi sẽ lấy ra từ một thư viện. Trong này rất nhiều nha, để các bạn có thể nhìn thấy. Sau đó chúng ta sẽ chỉnh sửa kích thước ở đây tùy ý. Hoặc chúng ta kéo từ đây ra. Và chúng ta muốn chụp đúng kích thước thì chúng ta gõ kích thước vào. Rồi. Chúng ta muốn xoay nó thì chúng ta vào cái này anti-clockwise rotate 90 ha. Đó, 90. Chúng ta muốn lật xuống dưới này, phần dưới cõi sau thì chúng ta có thể là 180. Đó. Chúng ta chỉ có thể là 90 hoặc 180, hoặc lệch nghiêng đi cũng được 100. Tùy chúng ta chỉnh cái phần mà góc độ. Và đây cái như này. Còn chúng ta muốn sửa lại thì chúng ta bấm vào đây. Chúng ta dày hơn 30 đi.
Chúng ta sẽ dài hơn thì nó sẽ dài. Một con kiến ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn bài cơ bản sau về 3D. Xin chào các bạn.